Sau cơn sốt coronavirus thì tiếp theo lại là cơn sốt vaccine. Sau khi phát hiện ca bệnh đầu tiên vào cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, phải mất hơn 1 năm để thế giới có thể bắt sản xuất đại trà và phân bổ cho toàn thế giới. Trong khi vẫn có nhiều tranh cãi về tính hiệu quả của các loại vaccine và quyết định có nên tiêm hay không, hãy cùng chúng mình tìm hiểu lịch sử tạo nên một trong những phát minh được coi là vĩ đại nhất của loài người nhé. Trước khi khái niệm tiêm chủng định nghĩa đầu tiên ở phương Tây vào đầu thế kỷ 19, trước đó gần 1000 năm tại Trung Quốc, từ thế kỷ thứ 10, một vị lang y tên Vạn Mỹ Hải đã dùng bột lấy từ trên người nhiễm bệnh, thường là vảy phơi khô, rồi thổi vào mũi của người cần được miễn dịch. Đến tận thế kỷ 18, các phương pháp này vẫn được thực hiện và được người phương Tây ghi lại trong các chuyến viễn dương châu Á. Vào năm 1796, Edward Jenner, một bác sĩ người Anh đã thí nghiệm về giả thuyết miễn dịch của bệnh đậu mùa đối với người từng tiếp xúc với bệnh đậu bò. Ông đã lấy mủ mụn từ một người vắt sữa tên Sarah Nels, trước đó đã bị nhiễm bệnh đậu bò lây từ gia súc, và bôi nó lên vết thương hở của một cậu bé 8 tuổi tên James Phipps. Sau đó 2 tháng, ông thử cho cậu bé tiếp xúc với virus đậu mùa, và căn bệnh đã hoàn toàn không phát triển trên người cậu. Năm 1798, ông đã phát hành nghiên cứu của mình, cũng như đề xuất việc gieo mầm vaccine từ người sang người thông qua mụn mủ bệnh của người đã được miễn dịch. Dù điều này đã gây nhiều tranh cãi trong cộng đồng y khoa, cũng như vấn đề niềm tin và tôn giáo khi sử dụng nguyên liệu từ động vật. Đến năm 1801, báo cáo của ông đã được dịch ra 6 thứ tiếng là hơn 100.000 người đã được thực hiện miễn dịch. Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử loài người, việc miễn dịch chủ động được thực hiện một cách bài bản trên số lượng lớn và có ghi chép số liệu cụ thể. Nhanh chóng sau đó, thông qua hệ thống thuộc địa của người Anh, hơn 1 triệu người Ấn và Sri Lanka đã được miễn dịch đậu mùa, bằng cùng phương thức. Đến năm 1816, bệnh đậu mùa đã khiến Vương quốc Nepal yêu cầu nước Anh hỗ trợ vaccine và thực hiện chiến dịch chủng ngừa cho đất nước này. Cùng thời điểm đó, Thụy Điển cũng thông qua việc chủng ngừa cho trẻ em trên 2 tuổi đối với bệnh đậu mùa. Vào đầu những năm 1870, nhà khoa học Louis Pasteur khi nghiên cứu căn bệnh tụ huyết ở gia cầm, cùng với học thuyết của Edward Jenner, ông đã ra kết luận nếu như bệnh đậu mùa có thể miễn dịch được, vậy thì các bệnh khác cũng vậy. Sau gần 10 năm nghiên cứu, nhờ sự lơ đễnh của một người trợ tá, ông phát hiện những con gà được tiêm vaccine có chứa virus đã được làm suy yếu do tiếp xúc với không khí lâu ngày, không hề gặp các phản ứng nặng như lúc tiêm virus còn mới lên chúng, đồng thời chúng vẫn có những dấu hiệu được miễn dịch. Đây chính là bước ngoặt ra đời của ngành dịch tễ học ngày nay. Liên tục sau đó, Pasteur đã tiến hành phát triển hàng loạt các loại vaccine cho động vật như bệnh than trên gia súc, bệnh dại trên chó mèo. Sau những thành công này, ông đã tiến hành tiêm chủng chữa trị cho một cậu bé bị tấn công bởi chó dại. Ông đã tiêm mỗi ngày một lượng virus bệnh dại từ thỏ lên cậu bé trong suốt nhiều ngày, và đã cứu sống cậu, một điều mà người đương thời chưa bao giờ tưởng tượng được. Nhờ công của Louis Pasteur, hàng loạt vaccine cho các căn bệnh chết người đã được ra đời như bệnh bạch hầu, dịch hạch, bệnh lao, bệnh sởi, quai bị, rubella, thủy đậu, tiêu chảy rota. Đây là lý do tại sao Viện Pasteur tại Việt Nam, khi ra đời vào năm 1887 đã được đặt theo tên ông. Đến năm 1995, sau hơn 100 năm các nước trên thế giới tiến hành các chiến dịch kêu gọi cũng như ban hành luật tiêm vaccine, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã kêu gọi các nước thực hiện chiến dịch xóa bỏ bệnh đậu mùa, khi mà căn bệnh này vẫn còn là nỗi ám ảnh ở hơn 33 quốc gia, gây nên hơn 100 triệu ca bệnh và 2 triệu ca tử vong mỗi năm. Tuy nhiên, nhờ vào những nỗ lực tuyên truyền và hỗ trợ về y tế, đến năm 1980, WHO đã tuyên bố dịch bệnh đậu mùa đã chính thức kết thúc. Nếu như vào những năm 1980 chỉ có 20 đến 40% trẻ em các nước đang phát triển được thực hiện tiêm chủng 6 loại bệnh bắt buộc bao gồm sởi, bại liệt, bạch hầu, ho gà, uốn ván và lao. Đến nay theo UNICEF, có 83 đến 86% trẻ em trên toàn thế giới đã được tiêm chủng bộ 3 bạch hầu, uốn ván, ho gà. Nói đến hiệu quả của vaccine, trong lịch sử Mỹ, sau khi vaccine bại liệt đầu tiên được phát minh vào năm 1955, số ca di chứng từ bại liệt được báo cáo từ hơn 15.000 ca vào những năm 1950 giảm xuống còn 61 ca vào năm 1965. Đến năm 1994, căn bệnh này được chính thức xóa sổ trên đất Mỹ, hoặc như bệnh bạch hầu, từ số lượng nhiễm 200.000 ca bệnh và 15.000 ca tử vong vào những năm 1920, xuống con số 0 vào năm 2015, gần 100 năm sau khi vaccine của căn bệnh này được phát minh. Ngày nay, với sự phát triển của các học thuyết anti-vaccine cũng như sự phát triển liên tục khôn lường của các loại virus, rất nhiều người, bao gồm cả những người có học thức và làm việc trong ngành y tế, đã từ chối tiêm vaccine cho bản thân cũng như cho con của họ. Điều này gián tiếp hoặc trực tiếp khiến các căn bệnh tưởng chừng đã bị xóa bỏ khỏi lịch sử nhân loại lại trở lại trong những năm gần đây, ví dụ như bệnh sởi, lây đến 72 người tại bang Washington nước Mỹ vào tháng 1 năm 2019 đã khiến bang này buộc phải đưa lên tình trạng báo động.
Khi đại dịch Covid-19 bùng nổ, vẫn có rất nhiều người ngần ngại trong việc tiêm vaccine dù hiệu quả đã được chứng minh trên nhiều nước. Vaccine, cũng như các mọi phương thức chữa bệnh xưa nay, đều có những sai sót và trường hợp không hiệu quả, nhưng điều đó không nên là lý do để bạn từ chối thêm một cơ hội được bảo vệ bản thân và những người xung quanh. Câu chuyện thương tâm của bà Lydia Rodriguez tại Mỹ, người đã từ chối tiêm vaccine và nhiễm Covid sau đó, đã nhắn nhủ trước khi mất với mong muốn các con của mình được tiêm vaccine khi có cơ hội. Chồng bà trước đó 2 tuần cũng đã qua đời vì cùng lý do, để lại 4 đứa con dưới tuổi thành niên cùng số tiền viện phí khổng lồ. Dù sao, tiêm vaccine hay không là lựa chọn của bạn. Còn việc sống sót qua đại dịch hay không, ấy là lựa chọn của thần chết. Hãy suy nghĩ kỹ trước khi đưa ra quyết định. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe, nhấn thích, comment ý kiến của bạn và theo dõi chúng mình trong những video tiếp theo nhé.